một vài sinh vật mà chúng ta không thể nào nhìn thấy bằng mắt thường và chỉ thấy được thông qua kính hiển vi mà thôi, bởi vì chúng rất là nhỏ. Những sinh vật này được gọi chung là vi sinh vật. Vi khuẩn là một trong các loại vi sinh vật đó. Vi khuẩn là động vật đơn bào không có màng nhân. Chúng có thể được tìm thấy ở khắp mọi nơi, từ không khí, đất, nước, trong cây cối, động vật và kể cả con người. Lượng vi khuẩn trên cơ thể bạn có thể nhiều hơn gấp mấy lần so với tổng số người trên toàn thế giới này đấy. Vi khuẩn có cách sống thấp nhất và rất đa dạng. Có thể có một hay nhiều cách sống như sống tự do, ký sinh, cộng sinh, flock và nhiều nhất là ở dạng biofilm. Về biofilm thì Bình Minh đã có riêng một video trước đó chia sẻ rõ hơn về nó. Bạn tìm hiểu trên trang của chúng tôi nhé. Phần lớn vi khuẩn đều có chung các bộ phận chính như sau. Ít tế bào bao bọc bên ngoài giúp ổn định hình dạng, duy trì áp suất thẩm thấu và bảo vệ vi khuẩn trước các tác nhân vật lý hóa học. Màng tế bào điều hòa quá trình trao đổi chất giữa môi trường trong và ngoài, tổng hợp một số chất cho vách của tế bào. Bào tương chứa ribosome, plasmid và nhiễm sắc thể. Cần chú ý ở đây là plasmid. Plasmid là một cấu trúc độc lập ngoài nhân, DNA dạng vòng kính, mã hóa nhiều đặc tính không cần thiết cho sự sống, nhưng có thể chứa một vài đặc tính giúp vi khuẩn sống sót trong điều kiện bất lợi. Một số loại vi khuẩn còn có thêm roi như bộ phận giúp cho chúng di chuyển. Một số khác thì có thêm villi, cấu trúc giống như roi nhưng ngắn và mỏng hơn, giúp bám vào vật chủ. Và vỏ ngoài, bao bọc bên ngoài vách tế bào giúp cho vi khuẩn tránh các tác dụng thực bào của bạch cầu. Có rất nhiều cách để phân loại vi khuẩn theo hình dạng. Ta sắp xếp chúng vào các nhóm khuẩn hình que, khuẩn hình xoắn và khuẩn hình cầu. Phân loại theo ảnh hưởng của vi khuẩn đó lên vật chủ của chúng. Vi khuẩn có hại là những sinh vật gây ra sự nhiễm trùng và có hại cho vật chủ. Ngược lại, lợi khuẩn hay probiotics là những vi khuẩn sống có lợi hoặc các vi sinh vật sống có thể mang lại lợi ích sức khỏe cho vật chủ của nó. Ngoài ra, một cái phân loại khác thường hay được nhắc đến là theo cấu trúc. Vi khuẩn được chia thành khuẩn ram âm và ram dương. Vi khuẩn ram dương có lớp peptidoglycan dày ở ngoài. Peptidoglycan được cấu tạo chủ yếu bởi carbon hydrate và protein tạo nên vách tế bào. Vi khuẩn ram âm có lớp peptidoglycan mỏng nhưng được bao bọc bởi hai màng lipid ở phía ngoài và trong. Một cách khác, vi khuẩn còn được phân loại theo kiểu dinh dưỡng. Dựa trên nguồn năng lượng và nguồn carbon mà chúng sử dụng, chúng ta có thể phân chia thành các nhóm sau: quang tự dưỡng, hóa tự dưỡng, quang dị dưỡng, hóa dị dưỡng. Ở một số vi khuẩn ram âm có sẵn cơ chế kháng một số loại kháng sinh. Ví dụ như với penicillin, vì loại kháng sinh này tác động lên protein trong lớp peptidoglycan nên penicillin sẽ tác dụng tốt trên vi khuẩn ram dương vì chúng có lớp peptidoglycan dày và ở phía ngoài cùng. Tuy nhiên, penicillin lại không hiệu quả trên vi khuẩn ram âm vì nó có một màng lipid ở ngoài và lớp peptidoglycan khá mỏng. Vi khuẩn còn có một cơ chế kháng thuốc khác. Trở lại với cấu trúc của một vi khuẩn, nó chỉ có một nhiễm sắc thể chính là chuỗi DNA. Tuy nhiên, chuỗi DNA này không phải là vật chất di truyền duy nhất mà nó có. Như đã đề cập, vi khuẩn còn có plasmid là những DNA nhỏ. Chính plasmid này thường mang những thứ gọi là gen đề kháng. Để plasmid tạo ra các chất giúp kháng thuốc, chúng thường sẽ được gắn với DNA chính. DNA đang tổng hợp RNA, cụ thể hơn là mRNA. mRNA sau đó sẽ được dịch mã bởi ribosome để tạo thành polypeptide, rồi tạo thành protein. Những protein này sẽ trở thành các cấu trúc hoặc enzyme giúp vi khuẩn kháng lại kháng sinh, làm kháng sinh bất hoạt và không tác dụng được lên vi khuẩn. Ngoài ra, ở một số loài vi khuẩn, plasmid còn tổng hợp protein độc tố. Ví dụ như vi khuẩn gây bệnh chết sớm trên tôm Parahemolyticus, trong cơ thể chứa plasmid là DNA dạng vòng BVA1 có chứa hai đoạn mã gen quy định hai loại độc tố gọi là PA và PP. Tạm dừng lại ở đây, mời bà con đón xem kỳ sau để cùng Bình Minh tìm hiểu thêm về vi khuẩn nhé.